Chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh Eli Nhung. Hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục hành trình khám phá Singapore với một ngày cực kỳ sôi động. Từ ẩm thực trứ danh tại Song Pha Bak-kut-teh, ghé siêu thị địa phương Fairprice, dạo quanh khu phố Ấn Độ và trung tâm mua sắm giá rẻ, cho đến thưởng thức màn trình diễn ánh sáng nước Marina Bay hoành tráng. Hãy cùng mình trải nghiệm nhé! Sáng nay nhà mình sẽ đi ăn sáng ở trong trung tâm thương mại Chinatown Point này, ở ngay gần khách sạn nhà mình. Nhà mình định ăn ở cái quán phía trước mặt kia tên là Song Pha Bak-kut-teh. Đến đây nhà mình đã thấy người ta xếp hàng thành một hàng dài rồi mọi người ạ. Trong lúc xếp hàng thì mọi người sẽ được phát cho một tờ giấy có số và có một cái mã ở trên đấy. Mọi người scan mã trên đấy và chọn luôn món mà mình muốn ăn ở trên trang web nha. Quán này thì mình thấy là được rất nhiều giải bếp gourmand của Michelin trong nhiều năm liền. Hello, xin chào mọi người. Sau hơn 30 phút xếp hàng thì chuẩn bị đến lượt nhà mình rồi. Đây, đã đứng đến được chỗ này. Sorry. Lúc mà xếp hàng ấy thì họ sẽ đưa cho mình một tờ giấy có mã QR này. Các bạn sẽ scan cái này và đặt hàng. Sau khi đặt hàng xong thì mình đứng xếp hàng chờ thôi. Xong bao giờ đến lượt mình thì họ sẽ mang món mà mình đã đặt ra. Cả nhà mình bây giờ đang đói lắm rồi, đứng chờ khoảng hơn 30 phút rồi đến lượt à. Nhà mình gọi 3 món nhưng mà bây giờ mới ra 2 món. Món đầu tiên là món bak-kut-teh đấy. Đây, loại premium. Món thứ hai sẽ là chân gà và đậu phụ. Ok, bây giờ mình sẽ thử món bak-kut-teh nha. Mời cả nhà. Nước rất là đậm vị, thanh và ngọt, có một chút vị của tiêu. Bây giờ mình sẽ cho con gái nhà ăn trước nha. Ngon nào? Đây cả, ngon. Ngon, con mình bảo ngon các bạn ạ. Bây giờ đến lượt mình. Thịt ngọt, không bị bã. Họ ninh rất là vừa phải mà không bị bã. Ngon, rất đáng để thử mọi người ạ. Còn món thứ ba cuối cùng đã ra, đó chính là thịt kho và lòng. Ok, mình thử một miếng lòng nha. Mình cứ tưởng là lòng này nó sẽ phải dai hoặc là nó phải sật như nào, nhưng mà nó rất là mềm. Có vẻ là họ ninh lâu nên là rất là mềm, ăn đậm vị. Đây, thịt ba chỉ kho này. Mời cả nhà nha. Bak-kut-teh ở đây có nước dùng đậm vị tiêu, thơm mùi tỏi và xương hầm. Và ở đây luôn luôn có một nhân viên đi khắp các bàn để cho thêm nước dùng nếu mà mọi người dùng hết, mà không tốn phí nha. Đây là một món mà mình thấy là nếu mà mọi người đến Singapore thì mọi người nhất định phải thử. Món chân gà hầm nước tương thì mềm, da bóng mượt, thấm đẫm nước sốt đậm đà từ nước tương đen vào thả mộc. Còn món lòng heo hầm thì không hề bị hôi, lòng mềm nhưng vẫn giữ được độ dai nhẹ, hầm cùng nước tương và gia vị nên có màu nâu sẫm, ăn rất bùi miệng. Và món thịt ba chỉ kho tàu ở đây cũng rất đáng thử, phần mỡ mềm mại, phần nạc không khô, ăn rất bắt cơm. Và nếu ăn ở trong quán thì mọi người sẽ bị cộng thêm 10% phí phục vụ và 9% thuế nhé. Bây giờ nhà mình sẽ đi một cái siêu thị to để xem ở đây siêu thị có những gì nhé.
Sau khi ăn sáng xong thì nhà mình ghé vào siêu thị Fairprice bên trong Chinatown Point. Trái cây bên này thì ví dụ như táo thì sẽ được bán là 2 đô cho 5 quả. Nói chung mình thấy giá như thế này thì cũng không có quá đắt, nhưng mà cũng tùy loại táo thôi. Ví dụ như táo màu đỏ bên này thì sẽ được bán với giá 3,45 Singapore đô la cho 5 quả. Mình thấy bên này cũng có bán nho của Hàn Quốc, được bán với giá gần 20 Singapore đô la cho một hộp như thế này. Mấy loại trái cây nhập khẩu này thì thường sẽ đắt hơn những loại trái cây địa phương hoặc nhập từ Malaysia. Fairprice là chuỗi siêu thị lớn nhất ở Singapore, kiểu giống như Co.opmart hoặc Big C bên mình vậy. Đây là nơi mà người dân bản địa đến mua đồ mỗi ngày, nên giá cả thường dễ chịu hơn so với các chuỗi siêu thị cao cấp khác. Hoa quả bên này thì mình thấy đầy đủ cả, chỉ mỗi tội là đắt hơn nếu mà so với giá ở Việt Nam mình, chứ cũng không thiếu gì cả. Ví dụ như là bưởi này, mít này, dưa hấu, táo, lê. Còn có cả rau muống này mọi người, được bán với giá 1,8 Singapore đô la cho 3 mớ. Mấy loại rau khác bên cạnh mình thấy họ cũng bán với giá như vậy luôn. Ấn tượng đầu tiên khi bước vào là mọi thứ rất sạch sẽ, gọn gàng và trưng bày cực kỳ đẹp mắt. Quầy trái cây đặt ngay lối vào, sáng bừng với màu sắc đỏ, xanh, vàng tươi rói, nhìn là muốn mua ngay. Mình thấy có rất nhiều loại trái cây nhập khẩu như dâu tây Hàn Quốc, nho Hàn Quốc, táo New Zealand và cũng có các loại nhiệt đới quen thuộc như xoài, chuối, thanh long, ổi. Nhà mình sẽ mua một cốc trái cây được gọt sẵn như này với giá 2 Singapore đô la. Đi sâu bên trong thì sẽ có những quầy bán sữa, bán đồ khô và bán bánh kẹo. Ở phía đằng này mình thấy có bán một loại giống như kiểu thịt khô đặc trưng ở Singapore. Có cả thịt heo sấy khô và thịt gà sấy khô. Chắc nhà mình sẽ mua thử loại thịt lợn sấy khô này để về ăn xem sao. Một gói như này thì có giá 8,9 Singapore đô la, tức là khoảng 181.000 đồng. Đi về phía bên này thì sẽ có kem và một số đồ đông lạnh. Còn bên này thì sẽ có trà này và nước. Tóm lại, nếu bạn đi du lịch mà cần mua trái cây ăn trong ngày, tìm đồ ăn lót dạ đơn giản hay muốn tìm quà mang về thì ghé Fairprice là lựa chọn quá hợp lý. Và ở trong khu mua sắm Chinatown Point này thì mình cũng thấy có một khu có những cái máy gắp như này, và nhà mình sẽ gắp thử một cái này cho con của mình. Bọn Bi gắp được rồi. Tiếp tục thì nhà mình sẽ đi qua cái cầu đi bộ này để xuống bến bus dưới kia và đi đến Old Hill Street Police Station. Bây giờ nhà mình sẽ trải nghiệm đi bus của Singapore nha. Ở trên cái bảng phía trên này thì họ sẽ đề là đây là bến bus số bao nhiêu, đi hướng nào và bến tiếp theo sẽ tên là gì. Một là dành cho xe bus.
mình đã đến Old Hill Street Police Station, là một tòa nhà nổi bật với hơn 900 cửa sổ màu sắc rực rỡ. Trước kia đây là trụ sở cảnh sát, còn giờ là một địa điểm check-in sống ảo nổi tiếng. Nếu mọi người yêu thích kiến trúc và muốn có ảnh đẹp thì nơi này rất đáng ghé qua nha. Sau khi chụp ảnh xong thì nhà mình lại đi bus đến địa điểm tiếp theo, đó chính là khu Ấn Độ, Little India. Ban đầu nhà mình không định dừng ở chỗ khu này đâu, nhưng mà mình thấy ở đây có bán bubble tea nên nhà mình đã dừng xuống bến này và gọi một cốc bubble tea này. Một cốc bubble tea ở đây có giá 3 Singapore đô la, tức là khoảng 61.000 đồng. Lecker? Nhà mình vừa mua 2 cốc bubble tea xong, uống rất là mát và cũng ngon. Nhà mình đang đi trên xe bus thì thấy bến này rất là đông người và cũng có bán cả bubble tea, nên cuối cùng nhà mình xuống đây. Và không ngờ là đây là con đường mua sắm Bugis. Kaya Butter Toast. Ở cửa hàng này mình thấy có bán cái bánh nếp này, trông cũng hay hay, mình sẽ gọi thử nha mọi người. Bánh này có giá là 5 cái cho 3 Singapore đô la. Và nhà mình sẽ gọi thêm một cái xúc xích nữa. Đây là suất bánh nếp dừa nhà mình vừa gọi, bao gồm có 5 cái với giá 3 đô. Bây giờ mình sẽ thử một cái nhé. Bánh nếp có vị dừa, dẻo, hơi ngọt ngọt một chút thôi. Ăn rất ngon mọi người ạ. Ở quầy bên cạnh này cũng có rất nhiều các món ăn vặt, trông như kiểu là bánh gối rồi chuối chiên. Khu chợ Bugis Market này được mệnh danh là một trong những khu mua sắm bình dân nhộn nhịp nhất ở Singapore. Bugis Market nằm ngay tại trung tâm Bugis, rất dễ tìm, lại gần ga tàu điện ngầm nên khách du lịch đổ về đây lúc nào cũng đông. Bên trong giống như một khu chợ trời nhưng có mái che, đi dạo không sợ nắng mưa. Ở đây bán đủ thứ từ quần áo, giày dép, phụ kiện, mỹ phẩm, quà lưu niệm cho tới đồ ăn vặt và nước giải khát. Quần áo khá rẻ, chỉ tầm 5 đến 15 đô Sing là mua được áo thun, váy hay đồ ngủ. Phụ kiện như bông tai, vòng tay, dây chuyền thì vô cùng phong phú. Có những quầy chỉ bán đồ 1 Singapore đô la một món, tha hồ chọn luôn. Đặc biệt, Bugis cũng là nơi lý tưởng nếu mọi người muốn mua quà lưu niệm như móc khóa, nam châm, áo in chữ Singapore với giá cực kỳ dễ chịu. Nói chung, nếu mọi người muốn mua đồ xịn sò với giá cả rẻ ở Singapore thì đừng bỏ qua Bugis Market nhé. Vừa tiết kiệm lại vừa vui. Ở phía bên ngoài này có cửa hàng bán hoa quả cũng rất đông này. Họ bán 20 đồng cho 1 cân sầu riêng Blackthorn. Sau khi đi dạo quanh khu Bugis Market, tụi mình quyết định đi ăn trưa tại Albert Center, một trong những trung tâm hawker nổi tiếng trong khu Bugis, chỉ cách vài phút đi bộ. Ngay phía bên ngoài này có một cửa hàng bán chè và mình sẽ xếp hàng mua 2 bát chè ở đây nha. Giá cả ở đây thì dao động từ khoảng 1,8 đến 3 Singapore đô la cho một bát. Từ ngoài nhìn vào, Albert Center có vẻ cũ kỹ, không hào nhoáng như các mall sang trọng. Nhưng nếu bạn muốn ăn đúng kiểu local của người Singapore thì đây chính là nơi lý tưởng.
Bây giờ mình sẽ đi một vòng quanh khu này để cho mọi người xem ở đây có bán những gì và giá cả ra sao nha. Trung tâm có khoảng 100 đến 110 gian hàng ăn uống, hoạt động luân phiên. Mỗi gian tập trung vào một món đặc trưng, ví dụ như là laksa, cháo cá, bánh cuốn, cơm gà Hải Nam, cơm Ấn hoặc các món ăn Mã Lai truyền thống. Bây giờ mình sẽ gọi một suất số 3 này là cơm gà Hải Nam kèm theo thịt lợn quay với giá 6 Singapore đô la. Các gian hàng ở đây thường mở cửa từ khoảng 7 giờ sáng đến 9 giờ tối. Một số quầy ăn sáng thì mở sớm từ 6 rưỡi và có một vài gian thì chỉ bán buổi sáng hoặc buổi trưa rồi nghỉ sớm. Thế nên nếu mà mọi người muốn ăn sáng thì đi từ 7 giờ đến 9 giờ là đẹp. Còn nếu ăn trưa thì khoảng 11 rưỡi đến khoảng 14 giờ là nhộn nhịp nhất. Buổi tối thì sẽ vắng hơn một chút vì một số quầy đã đóng. Các quầy hàng có bán đủ các món ăn từ Hoa, Mã Lai đến Ấn Độ. Không gian khá đông đúc, ồn ào nhưng lại cực kỳ sống động, kiểu như đi chợ ăn sáng ở Việt Nam vậy. Mùi thơm của các món ăn cứ loan tỏa khắp nơi, khiến bụng đói lại còn cồn cào hơn. Ngoài các món ăn chính, ở đây cũng có bán rất nhiều các món ăn vặt như bánh bao hoặc là bánh cuốn kiểu Singapore, sữa đậu nành lạnh hay là các loại chè. Và điều bất ngờ là giá ở Albert Center rất hợp lý, phần lớn chỉ từ 3 đến 6 đô Sing, quá ổn cho một bữa trưa no nê ở trung tâm thành phố đắt đỏ như Singapore. Mà mình thấy giá ở đây còn rẻ hơn cả Maxwell Food Center ở Chinatown, là một hawker center rất là nổi tiếng mà mình cũng đã review ở video trước. Mình sẽ để link ở phần miêu tả nha mọi người. Bây giờ nhà mình sẽ gọi thử một suất giống như ở trên hình này nha mọi người. Một suất như thế này thì có giá 5 đồng 9, tức là khoảng 119.000 đồng. Suất này là bắp giò heo được hầm với thuốc bắc, ăn kèm với cơm. Mình thấy ăn mấy miếng đầu tiên thì lạ miệng, cũng ngon, nhưng mà ăn được một lúc thì thấy rất là nhanh ngấy. Còn đây là một suất cơm gà Hải Nam kèm với thịt heo quay và ăn với cơm và canh. Thịt gà mình thấy mềm ngọt, thịt lợn thì cũng mềm và bì giòn. Ăn kèm với cơm được nấu từ nước luộc gà, rất là ngon. Còn đây là hai suất chè mà mình đã gọi. Nhìn trên ảnh với cả thực tế thì khác nhau hoàn toàn. Nói chung là chè này thì mình thấy ăn cũng bình thường mọi người ạ. Ăn để cho biết thôi. Chè xương sáo đen và nhãn này thì có giá 2,3 Singapore đô la. Còn chè bên phải này thì có giá 2,8 Singapore đô la. Bây giờ nhà mình đã đến khu Ấn Độ Little India. Little India là một trong những khu phố sôi động và nhiều màu sắc nhất tại Singapore. Ngay khi bước vào đây, mọi người sẽ cảm nhận được không khí hoàn toàn khác biệt, từ mùi hương của nhang, cà ri và hoa tươi lan tỏa khắp nơi, đến những ngôi đền Hindu rực rỡ sắc màu. Khu này tập trung rất nhiều cửa hàng bán sari, đồ trang sức vàng, gia vị Ấn Độ và các mặt hàng truyền thống. Mỗi góc phố đều mang đậm văn hóa Nam Á, từ bảng hiệu cho tới âm nhạc phát ra từ các tiệm nhỏ. Nếu bạn yêu thích trải nghiệm văn hóa bản địa thì Little India chắc chắn là một điểm không thể bỏ lỡ.
Nhà mình đang trên đường đến một ngôi nhà sặc sỡ nhiều sắc màu ở khu Ấn Độ này. Ngay giữa khu Little India nhộn nhịp có một căn nhà cực kỳ nổi bật mà bạn không thể bỏ qua. Đó là Tantania, ngôi nhà cổ đầy sắc màu như bước ra từ truyện cổ tích. Đó là căn nhà Trung Hoa duy nhất còn sót lại ở khu Little India, được xây từ năm 1900 bởi một thương nhân người Hoa tên là Tantania. Dù nằm giữa khu người Ấn, căn nhà lại mang kiến trúc Trung Hoa pha trộn với thuộc địa, tạo nên nét rất riêng. Điều khiến du khách mê mẩn là mặt tiền rực rỡ với 7 sắc cầu vồng, từ cửa sổ, khung gỗ, lan can đến mái ngói đều được sơn đầy đủ màu nổi bật. Đây chính là một trong những background sống ảo nổi tiếng nhất Singapore. Bạn chỉ cần đứng vào là có ngay ảnh triệu like. Hiện nay ngôi nhà đã được phục dựng và bảo tồn như một phần di sản văn hóa. Bên trong không mở cho tham quan, nhưng chỉ cần đứng ngoài cũng đủ để cảm nhận được nét độc đáo và lịch sử lâu đời của khu phố này. Nếu mọi người đến Little India, đừng quên dừng lại vài phút để check-in tại Tantania, một biểu tượng đầy màu sắc giữa lòng Singapore hiện đại. Bây giờ nhà mình sẽ đi mấy cái hàng quanh khu này xem có bán những gì nhé. Cẩn thận nhé, cẩn thận. Ở phía đằng này thì mình thấy có cửa hàng bán đồ ăn Ấn Độ này. Còn phía bên tay phải này thì có mấy cửa hàng bán đồ phụ tùng điện thoại và sửa chữa điện thoại. Bây giờ nhà mình sẽ đi sang phía bên kia đường để mua thử một cốc trà Ấn Độ, tức là masala chai, để uống thử xem sao nha mọi người. Không biết. Quán này thì mình thấy có bán rất nhiều các loại đồ ăn Ấn Độ và còn có bán cả trà Ấn Độ cũng như một vài nước hoa quả khác như là nước dừa, nước mía, nước Milo. Nhà mình có gọi thử một cốc trà Ấn Độ hay còn được gọi là masala chai. Đây là một loại trà sữa truyền thống của Ấn Độ, được pha chế từ trà đen, sữa và các loại gia vị như gừng, bạch đậu khấu, quế, đinh hương và đôi khi có thêm các loại gia vị khác như tiêu, nhục đấu khấu và hoa hồi. Loại trà này nổi tiếng với hương vị độc đáo, ấm áp và có nhiều lợi ích cho sức khỏe. Bây giờ nhà mình đang đứng ở dưới tàu điện ngầm của Little India. Nhà mình sẽ đi đường màu xanh nước biển này. Trên đường xanh nước biển này có rất là nhiều chỗ mà mọi người nên đến nhé. Ví dụ như Bugis này thì là mua sắm đồ rất là rẻ. Rồi bến Bayfront này sẽ có Garden by the Bay, rồi Marina Bay Sands. Rồi phía bến Downtown này thì sẽ có khu ăn uống tên là Low Passat, có rất nhiều đồ ăn. Khu Chinatown này thì là khu vực Chinatown, chỗ mình ở. Nói chung là rất là tiện lợi mọi người ạ. Nếu mà mọi người ở bến một trong những cái bến này ý, thì đi sẽ rất là tiện lợi cho mình. Đường này tên là Downtown Line mọi người nhé. Bây giờ nhà mình đã đến bến Downtown và đang trên đường đi đến khu ăn uống ẩm thực Low Passat. Downtown Singapore là trung tâm tài chính và thương mại sôi động bậc nhất của đảo quốc Sư Tử. Đây là nơi quy tụ những tòa nhà chọc trời hiện đại, ngân hàng lớn, trụ sở các công ty đa quốc gia và những khách sạn sang trọng nhất thành phố. Từ đây,
mọi người cũng dễ dàng kết nối đến các điểm du lịch nổi tiếng như Merlion, Marina Bay Sands, Gardens by the Bay hay khu Chinatown chỉ trong vài phút đi tàu điện ngầm hoặc đi bộ. Mọi người ơi, nhà mình đã đến khu ẩm thực Lau Pa Sat rồi này. Lau Pa Sat không chỉ là một trung tâm ẩm thực mà còn là một phần của di sản Singapore. Nằm ngay trung tâm tài chính, tòa nhà có kiến trúc kiểu Victoria với mái vòm và các cột sắt được bảo tồn từ thế kỷ thứ 19. Lau Pa Sat mở cửa từ sáng sớm khoảng 7 giờ và hoạt động đến tận khuya, thường là 11 giờ đêm, nhưng nhộn nhịp nhất là vào buổi tối khi khu Satay Street bên ngoài được bày ra. Mình sẽ đi một vòng quanh khu này để cho mọi người xem ở đây có bán những món gì và giá cả như thế nào nhé. Bên trong khu ẩm thực này có hơn 80 gian hàng, từ các món ăn truyền thống Singapore đến ẩm thực Malaysia, Ấn Độ, Trung Hoa, Hàn Quốc, Nhật Bản và cả đồ Tây. Về giá cả, một bữa ăn chính ở đây dao động từ 10 đến 12 đô, các món sa tế khoảng 0,8 đến 1,2 Singapore đô la một xiên, đồ uống và tráng miệng thì rẻ hơn từ 1,5 Singapore đô la trở lên. So với mức sống Singapore thì Lau Pa Sat được xem là khá hợp lý mà lại sạch sẽ, rộng rãi và có kiến trúc rất đặc biệt. Ở chỗ này cũng có quầy bán những hải sản tươi này mọi người. Giá cả của hải sản tươi thì dao động từ 80 đến 120 Singapore đô la cho một món. Mình thấy ở đây cũng có vô vàn các món ăn và rất nhiều sự lựa chọn. Nhà mình thì chưa kịp ăn gì ở Lau Pa Sat vì vẫn no sau bữa trưa ở Albert Center, nên chắc phải đợi lần tới quay lại Singapore thì mới khám phá hết được nơi này. Còn mọi người thì sao? Mọi người sẽ chọn món nào đầu tiên nếu lạc vào khu ẩm thực Lau Pa Sat? Hãy comment để cho mình biết với nhé! Bây giờ mình sẽ ra khu ngoài trời của cái khu ẩm thực Lau Pa Sat này nha mọi người. Vào buổi chiều tối, con đường Bon That phía sau sẽ được phong tỏa để biến thành phố nướng sa tế khổng lồ ngoài trời. Những xiên thịt bò, gà, cừu được nướng tại chỗ, mùi thơm quyện trong khói, tiếng xèo xèo và tiếng nói cười rôm rả tạo nên một khung cảnh rất riêng chỉ có tại Singapore. Mọi người có thể vừa ăn sa tế, vừa uống bia, tận hưởng gió trời giữa lòng thành phố hiện đại. Đây là nơi hội tụ của người địa phương, dân văn phòng sau giờ làm và cả khách du lịch. Tiếp tục thì nhà mình đã đến khu Marina Bay để chờ xem màn trình diễn ánh sáng và nhạc nước Spectra. Đây là khu Marina Bay vào buổi tối. Video trước, video Singapore số 2 thì nhà mình đã quay khu vực Marina Bay vào buổi sáng, nên ăn gì, chơi gì và đi đâu ở quanh khu này
Nếu mà mọi người muốn xem thì ấn vào đường link dưới phần miêu tả nhé. Buổi tối ở Marina Bay trở nên huyền ảo nhờ màn trình diễn ánh sáng và nhạc nước Spectra. Show diễn kéo dài khoảng 15 phút, hoàn toàn miễn phí, được tổ chức trước Marina Bay Sands. Ánh sáng laser, màn hình nước, âm nhạc điện tử kết hợp với phun nước tạo nên một trải nghiệm thị giác cực kỳ ấn tượng. Mọi người có thể đứng dọc theo bờ sông hoặc ngồi khu vực trước showbase để thưởng thức. Đây là một điểm kết hoàn hảo cho một ngày dài khám phá Singapore. Nhà mình bây giờ đã quay trở lại khu Chinatown ở chỗ khách sạn nhà mình và quyết định ăn cháo ếch ở quán phía bên kia đường. Quán này tên là Tiangshan Porridge và mình cũng thấy là có khá đông người đang ngồi ăn ở đây mọi người ạ. Đây là menu của quán này. Quán này chuyên về cháo, có đầy đủ tất cả các loại cháo. Nhà mình gọi một suất số 16, suất nhỏ với giá 11 đô và một suất số 18, suất nhỏ với giá 10 đô. Đây bên này còn những món này nữa đây. Đây vào mặt sau. Đây là suất cháo ếch nhà mình đã gọi với giá 11 Singapore đô la, tức là khoảng 224.000 đồng. Và được kèm theo cả suất quẩy nữa. Còn phía bên này thì là suất ếch kho với ớt khô với giá 10 Singapore đô la, tức là khoảng 203.000 đồng. Cháo ếch là một trong những món ăn nổi tiếng và đặc trưng của Singapore. Tưởng chừng đơn giản nhưng lại khiến rất nhiều du khách mê mẩn. Ấn tượng nhất là phần ếch kho, được chế biến với nhiều lựa chọn như kho tiêu, kho nước tương hay nổi tiếng nhất là kho với sốt ớt khô cay nồng. Mình chọn món Fried Chili Frog. Phần thịt ếch mềm, săn chắc, sốt thì sánh đậm, cay cay ngọt ngọt, càng ăn càng cuốn. Đặc biệt, bạn nên dưới một chút nước sốt ếch vào tô cháo nóng hổi, vị cháo sẽ dậy mùi hơn hẳn. Ở Singapore, bạn có thể dễ dàng tìm thấy món này tại khu Chinatown hoặc những quán nổi tiếng như Tiangshan Porridge Center mở đến tận khuya. Với người Việt mình, cháo ếch Singapore vừa quen vừa lạ. Quen vì cũng là cháo và món kho, nhưng lạ vì cách tẩm ướp, độ sánh của sốt và vị cay đậm đà đặc trưng của ẩm thực Hoa tại Singapore. Vậy là chúng ta đã có một ngày thật trọn vẹn ở Singapore, no nê với đủ món ngon từ sáng đến tối, lại còn được dạo chơi khắp nơi và chiêm ngưỡng show ánh sáng rực rỡ ở Marina Bay. Cảm ơn mọi người đã theo dõi đến cuối video. Nhớ like, đăng ký kênh và bật chuông để không bỏ lỡ những hành trình tiếp theo nhé. Hẹn gặp lại ở Malaysia trong tập tới.